Nhìn hình ảnh khai thác than xe nối đuôi nhau thật hoành tráng. Vậy mỏ than sâu nhất, lớn nhất trên thế giới được khai thác như thế nào? Và Việt Nam thì ra sao? Cách khai thác than phổ biến nhất chính là lộ thiên. Khai thác lộ thiên hiểu đơn giản là giống như chúng ta nhìn thấy một củ khoai nằm dưới đất, thay vì đào một cái lỗ chui xuống moi nó lên, ta xúc tung cả lớp đất bên trên đó đi. Lớp đất đá úp trên vỉa than được gọi là đất đá phủ. Nhưng đất đá ngoài tự nhiên thì rất rắn chắc, cấu trúc của chúng gắn kết hàng triệu năm. Dù máy xúc có to bằng tòa nhà đi chăng nữa, cạp thẳng vào vách đá cũng sẽ gãy răng. Vì vậy bước đầu tiên của mọi mỏ than lộ thiên trên thế giới đó là khoan và nổ mìn. Người ta dùng những cỗ máy khoan to như những chiếc xe buýt, khoan hàng trăm lỗ sâu hoắm xuống mặt đất. Sau đó họ nhồi thuốc nổ công nghiệp vào. Mục đích không phải để hất tung đất lên trời như nổ bom. Mục đích là tạo ra một cơn địa chấn nhỏ. Mặt đất rung mình một cái, nứt toác ra và tơi xốp lại. Lúc này quá trình dọn dẹp mới thực sự bắt đầu. Tùy vào đặc điểm địa hình, mỗi mỏ lớn trên thế giới lại chọn một chiến thuật dọn đất và moi than khác nhau. Chiến thuật 1 được gọi là gầu quăng và xe tải siêu trọng. Chiến thuật này thường được Mỹ sử dụng. Nằm ở Mỹ, mỏ than Bắc Antelope Rochelle hiện là mỏ than có sản lượng lớn nhất hành tinh. Mỗi năm nó nhả ra gần 100 triệu tấn than. Vỉa than ở đây rất dày, năng lượng cao nhưng lại bị vùi dưới một lớp đất đá cứng. Để moi được than, người Mỹ dùng chiến thuật linh hoạt, sức mạnh bạo liệt. Ngôi sao của mỏ này đó là máy xúc gầu cáp. Nó không có cánh tay khuỷu thủy lực cứng. Nó là một cái cần cẩu dài vút lên trời. Cách nó làm việc giống hệt bạn đi câu cá. Cỗ máy quăng một chiếc gầu bằng thép khổng lồ ra xa, gầu rơi phịch xuống đất. Lập tức, hệ thống tời kéo dây cáp lại, kéo lê chiếc gầu trên mặt đất. Răng gầu cạp sâu vào lớp đá vụn, tức là cái lớp mà đã nổ mìn. Mỗi lần kéo nó cào được hàng chục khối đất đá. Gầu đầy, cần cẩu nhấc lên, quay sang bên cạnh và đổ ập xuống thành núi. Nó cứ thế dọn đường và bóc vỏ trái đất ra. Khi vỉa than đen nhánh lộ ra, đội quân thứ hai xuất hiện. Đó là những chiếc xe tải siêu trường siêu trọng. Hãy tưởng tượng những chiếc xe cao bằng tòa nhà 3 tầng, lốp xe cao 4 mét. Mỗi chuyến nó cõng trên lưng 400 tấn than. Thú vị là động cơ dầu của chiếc xe này không làm quay bánh xe, nó chỉ để chạy máy phát điện. Dòng điện sinh ra mới làm quay các motor gắn ở bánh xe. Nhờ thế con quái vật 400 tấn leo dốc cực kỳ êm ái. Tại mỏ này, hàng chục chiếc xe tải như thế chạy nối đuôi nhau 24/24. Chúng chở than từ dưới đáy hố lên mặt đất, đổ thẳng vào hệ thống máy nghiền. Từ đây những đoàn tàu hỏa dài hàng km với cả trăm toa xe há miệng hứng than rót xuống rào rào rồi lao đi phân phối khắp nước Mỹ. Đấy là cách làm của người Mỹ. Còn người Đức thì không thích dùng những đoàn xe tải chạy ồn ào và xả khói mù mịt. Vỉa than của họ ở mỏ Hambach là than nâu, đất đá bên trong cũng mềm hơn. Vì vậy họ phát minh ra khái niệm được gọi là khai thác liên tục. Mỏ Hambach là một cái hố sâu bậc nhất châu Âu. Đáy mỏ nằm dưới mực nước biển tới 300 mét. Trọng trách bới tung cái hố này thuộc về những siêu máy xúc, tiêu biểu là cỗ máy Berger 293 đã làm một video về nó rồi. Nó là cỗ máy tự hành lớn nhất con người từng chế tạo, dài bằng 2 sân bóng đá, cao bằng tòa nhà 30 tầng và nặng hơn 14.000 tấn. Trái tim của nó là một cái bánh xe guồng đường kính 21 mét gắn ở đầu cần. Xung quanh bánh xe gắn 18 chiếc gầu xúc. Khi cỗ máy từ từ liếm vào vách đất, bánh xe quay tròn, các gầu liên tục cắn vào vách núi, xúc đất lên và đổ ngay vào một hệ thống băng chuyền nằm bên trong thân máy. Băng chuyền này lại truyền đất đá sang một mạng lưới băng chuyền khác nối dài hàng chục km trên mặt đất. Đất đá cứ thế tuôn đi như một dòng sông, vứt thẳng ra bãi thải. Khi chạm đến vỉa than, băng chuyền lại chuyển hướng, chở than chạy thẳng tắp vào các nhà máy nhiệt điện cách đó rất xa. Không có xe tải và cũng chẳng có tắc đường, chỉ có những cỗ máy như là Berger 293 ở đó, nhai vách núi không ngừng nghỉ. Mỗi ngày nó rời đi 240.000 khối đất đá bằng sức vác của 40.000 người gộp lại. Thế nhưng để điều khiển con quái vật này chỉ cần đúng 5 kỹ sư ngồi trong các cabin máy lạnh. Đó là ở Mỹ và ở Đức. Còn ở châu Á, nơi các nền kinh tế đang bứt tốc mạnh mẽ, nhu cầu điện là khổng lồ. Mỏ lộ thiên ở đây kết hợp phương pháp xúc chở của Mỹ nhưng đẩy quy mô và số lượng lên mức tối đa. Ở mỏ Gebra, Ấn Độ, đây là mỏ than lớn bậc nhất của châu Á. Để đáp ứng cơn khát điện của hơn 1 tỷ người, Gebra không sử dụng máy tự động hóa ít người. Họ dùng một bầy kiến thợ khổng lồ, hàng trăm chiếc máy xúc và hàng ngàn xe tải siêu trọng chạy đan xen nhau tạo thành một mạng lưới giao thông khổng lồ dưới đáy hố. Không khí luôn đặc quánh bụi đất và tiếng gầm rú. Ở Trung Quốc, họ cũng dùng những phương pháp tương tự. Trữ lượng ở mỏ Harusu lên đến 1,7 tỷ tấn. Cái hố mỏ rộng đến mức bạn lái xe ô tô chạy quanh mép cũng mất cả buổi sáng. Để đào hố sâu và rộng như vậy, họ huy động hàng ngàn công nhân làm việc chia 3 ca liên tục, mỗi ca 8 tiếng một ngày.
than moi lên hòa thẳng vào mạng lưới đường sắt quốc gia, nuôi sống đại công xưởng ở bờ biển phía đông của Trung Quốc. Dù dùng siêu xe tải ở Mỹ, siêu robot ở Đức hay biển người ở Ấn Độ, mọi mỏ than đều phải tuân theo định luật vật lý khi đào sâu. Bạn không thể đào thẳng một đường thẳng tuột như một cái giếng. Vách đất sẽ lập tức bị sập ngay và chôn vùi mọi thứ. Bí quyết là đào theo hình ruộng bậc thang. Người ta mở một vòng tròn khổng lồ, đào xuống 20 m rồi làm phẳng bề mặt. Từ mặt phẳng đó lùi lại một chút, lại đào sâu 20 m nữa. Cái hố cứ thế nhỏ dần về phía đáy. Các mặt phẳng đó chính là đường để xe tải hoặc để những robot đi vào đó. Nó giúp vách mỏ có độ dốc an toàn, thường là dưới 45 độ, trọng lượng ép chặt xuống đất thay vì kéo sạt lở xuống đáy. Để dễ hình dung độ sâu này, hãy nhìn về mỏ than Cọc 6 tại Quảng Ninh, Việt Nam. Mỏ đã đào sâu xuống hơn 300 m và mới dừng hoạt động. Nếu bạn đứng trên mép bờ vực nhìn xuống, những chiếc xe tải cả trăm tấn to lớn chỉ bé bằng bao diêm đang nhích từng chút một. Khi đào sâu như vậy, kẻ thù lớn nhất không phải là đất đá mà là nước ngầm. Đáy hố mỏ sâu hơn mực nước biển và sông suối xung quanh rất nhiều, nước chảy ra liên tục, ứa ra từ cang vách đá, cố lấp đầy cái hố trống rỗng. Nếu bỏ mặc, mỏ sẽ biến thành một hồ nước khổng lồ chỉ sau vài tháng. Vì thế bên cạnh máy xúc, máy bơm chính là nguồn sống của mỏ. Hàng chục trạm bơm công suất lớn đặt dưới đáy hố, dùng những đường ống to bằng thân cây liên tục hút bùn nước đẩy được hàng trăm mét lên bờ. Cuộc chiến hút nước này diễn ra ngày đêm không nghỉ, đặc biệt là vào mùa mưa bão. Làm việc dưới đáy những cái hố khổng lồ này đòi hỏi một thần kinh thép. Lái một chiếc xe tải cao gần 3 tầng men theo bờ vực rất nguy hiểm. Đầu xe có một điểm mù rất lớn và đây chính là đời sống của người tài xế. Nếu một chiếc xe bán tải đỗ ngay trước mũi, tài xế sẽ không nhìn thấy. Vì thế mọi xe nhỏ trong mỏ cần phải cắm một cây sào gắn cờ phản quang thật cao để xe tải lớn nhận diện và không vô tình lướt qua. Cabin xe tải tuy ồn ào bên ngoài nhưng bên trong được bọc kín cách âm, có điều hòa, đài phát thanh và ghế chống sóc. Tài xế làm việc theo ca, chạy xoay vòng lặp đi lặp lại, nhận đất, leo dốc, đổ đất, quay về. Mọi xe đều được gắn định vị và điều phối qua bộ đàm từ trung tâm để không đâm vào nhau. Và chăm sóc những chiếc xe tải này cũng là một kỳ tích. Một chiếc xe lốp cao đến 4 mét, giá cả 2 tỷ đô la Mỹ, nặng hàng tấn. Phải dùng chiếc xe nâng có cánh tay như càng cua khổng lồ mới kẹp và lắp lốp và trục được. Riêng gầu máy xúc ngày nào cũng cạp đất đá nên bị cùn, thợ cơ khí phải liên tục dùng que hàn siêu lớn để đắp thêm thép vào chống mòn. Khi bới tung mặt đất để lấy than, con người để lại những vết sẹo vĩ đại. Vậy khi than hết, các siêu mỏ sẽ ra sao? Luật pháp hiện đại bắt buộc họ phải hoàn thổ, tức là trả lại mặt bằng. Ngay từ lúc bóc lớp đất mặt màu mỡ ở trên cùng, họ không vứt đi mà gom lại một góc. Khi mỏ cạn kiệt, họ dùng xe ủi sập các bờ ruộng bậc thang dốc đứng, tạo thành những ngọn đồi thoai thoải. Đất màu mỡ được đem ra rải lên trên, cỏ và cây rừng được gieo hạt. Với đáy hố sâu nhất không thể lấp đầy, người ta sẽ ruốt hết máy bơm lên. Nước ngầm sẽ tự nhiên trào ra, kết hợp với nước mưa lấp đầy lòng chảo. Vài chục năm sau, từ một công trường khói bụi mù mịt của những cỗ máy khổng lồ gầm rú, nơi đây sẽ trở thành một hồ nước ngọt xanh biếc, được bao bọc bởi cây rừng yên tĩnh và chim chóc làm tổ. Đó là cách chu kỳ của một mỏ than khép lại. Con người mượn năng lượng từ trái đất bằng những cỗ máy vĩ đại, rồi từ từ dùng chính bàn tay và khoa học để trả lại sự bình yên cho mặt đất. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.